Đây mới đúng là cuộc sống khiến người ta ghen tị chỉ vì lỡ nhìn cái hang núi này thêm một lần. Mà anh chàng đã cải tạo nó thành một ngôi nhà ở lâu dài, nơi mỗi ngày đều có thể ung dung uống trà, câu cá, cuộc sống nhỏ yên bình, sung sướng hết chỗ nói. Hôm nay, An Nặc tràn đầy năng lượng lại ra hoang dã. Ở thành phố thì không đấu lại thiên hạ, anh muốn tìm một chốn dung thân giữa thiên nhiên. Rõ ràng hôm nay anh khá may mắn, nhanh chóng tìm thấy một hang núi tự nhiên. Bên trong tuy hơi chật, nhưng nếu cải tạo một chút thì hoàn toàn có thể thành nơi ở lý tưởng. Rõ ràng lần này anh đã chuẩn bị kỹ, trong ba lô đủ loại công cụ. Không nói nhiều, anh bắt đầu dọn sạch khu vực trước hang. Rau dại nhặt được thì không bỏ phí, có thể bổ sung thêm chút năng lượng. Dọn hết cỏ lá xong, anh gom đá vụn lại một chỗ, rồi đập phẳng phần nền. Sau đó đi quanh tìm gỗ. Mấy cây nhỏ này tuy chưa trưởng thành, nhưng lại là nguyên liệu dựng nhà không thể thiếu. An Nặc hạ liền mấy cây. Tất cả sẽ là một phần trong tác phẩm của anh. Khi đã gom đủ 2 bó to, anh cắt chúng thành độ dài phù hợp. Do thời gian có hạn, anh định giải quyết chuyện chỗ ngủ trước. Cách làm cũng không phức tạp. Đầu tiên đặt 2 cây gỗ to làm đế, rồi dùng 2 thanh ngang làm khung giường. Khoan lỗ ở vị trí tương ứng. Chỉ cần đóng chốt gỗ vào là cố định chắc chắn. Dù kỹ thuật thô sơ, nhưng độ chắc thì khỏi bàn. Phần mặt giường cũng làm tương tự, gắn các thanh gỗ ở 2 bên trước, cố định 2 đầu. Phần giữa chỉ việc trải thẳng, không lo trượt đi đâu. Có chiếc giường gỗ vừa êm vừa sang, anh không còn lo cảnh ngủ đất. Thấy mưa chưa ngớt, anh bổ củi, đốt lửa giữ ấm, nhóm bếp củi khô. Có hơi ấm bên cạnh, lại đang rảnh rỗi, anh quyết định chợp mắt một giấc, vừa đợi mưa tạnh. Ngủ dậy, tinh thần phơi phới, mưa cũng đã nhỏ đi nhiều. Anh tận dụng chai nhựa nhặt được, dùng rìu chẻ đôi, rồi nhét vài miếng vải vào miệng chai. Vâng, anh đang tái chế vật liệu sẵn có để chế một chiếc máy lọc nước phiên bản đơn giản. Do trời mưa, nguồn nước đã trở nên đục ngầu. Nhờ cái máy lọc tạm bợ này, tuy không thể loại bỏ hoàn toàn vi khuẩn và tạp chất, nhưng ít nhất có thể lọc bớt cặn và mành nổi, giúp nước trong hơn. Cuộc sống có nhiều thứ tái sử dụng được, chỉ cần chịu khó động não là biến rác thành đồ hữu ích. Tranh thủ lúc nước đang lọc, anh hái ít lá chè dây gần đó, đun một ấm trà nóng lấy tinh thần. Để lo bữa tối, An Nặc đi tìm vận may. Trên bãi cỏ xanh mướt, anh thấy vài loại quả đã chín. Xem ra hôm nay khá lò, chỉ một lúc đã gom đầy một túi to. Hôm nay thì khỏi lo đói. Về đến hang thì trời đã tối. Trà trên bếp lửa cũng vừa sôi, anh rót ngay một ly cho ấm bụng. Rồi lấy trái cây vừa hái ra, ngồi thưởng thức ngon lành. Ăn uống xong là kết thúc một ngày vất vả. Khi mặt trời lại lên là một ngày đẹp trời hiếm có. Bị đói đánh thức, An Nặc đi ra ngoài. Nhờ kinh nghiệm xây dựng hoang dã, mấy loại quả dại quen thuộc đều ăn được, bổ sung năng lượng nhanh chóng. Thấy đá ở gần rất hợp để xây, anh tiện tay khuân mấy tảng về, rồi thu đủ đá cho cả công trình, quyết tâm hoàn thành chỗ trú ẩn trong hôm nay. Nhưng chỉ có đá thì chưa đủ, anh tìm thêm một sườn đồi, cạo lớp đất và cỏ bên trên, lấy được một đống đất sét vàng, nguyên liệu làm keo rắn tuyệt hảo. Vì không có xe vận chuyển, anh cho thêm nước vào đất, rồi dùng đôi tay pha 30 năm, nhào nặn thành từng quả bóng bùn, dễ vận chuyển hơn. Cứ thế lặp lại là có một đống đất sét dẻo quánh. Giờ nguyên liệu đã đủ, An Nặc bắt tay vào dựng chỗ trú ẩn.
Đầu tiên là xử lý nền tường, rồi dùng đất sét trộn với đá, xếp từng lớp ngay ngắn. Xây tường là việc tỉ mỉ, rất thử thách tay nghề, vừa phải chắm khe hở, vừa nghĩ cách tạo hình đẹp mắt. May mà A Nặc đủ kiên nhẫn và bền bỉ. Sau vài giờ miệt mài, anh dựng xong bức tường đá vừa chắc vừa đẹp, rồi đặt 2 thanh xà ngang lên đỉnh tường, dùng đất sét cố định lại. Tiếp đó, một thanh gỗ được chế riêng, được gắn khéo léo vào xà ngang làm mái, hình thành khung mái cơ bản. Phần xà ngang thừa ra, anh cưa gọn cho đẹp. Tranh thủ trước khi mưa lớn, anh chặt thêm ít gỗ, rồi với tay nghề khéo léo và thạo việc, anh xếp đều từng thanh lên mái, tạo thành khung mái vững như bàn thạch, vừa chắn gió che mưa, vừa nâng tầm đẳng cấp căn nhà. Cuối cùng bồi thêm một lớp đất sét cho chắc, nhưng để yên tâm hơn, anh trải thêm tấm bạt chống thấm, rồi phủ đất sét kín bề mặt, tránh bị gió thổi bay. Sau đó, anh vuốt mái thật mịn, khiến bề mặt trơn láng như gương. Xong xuôi, anh xách xẻng ra bãi cỏ hôm qua từng thu hoạch. Ở đó mọc đầy cỏ địa nhiệt, trên còn lấp ló quả non. Anh định nhổ đem về, thế là bứng nguyên cả rễ lẫn lá. Về đến chỗ trú ẩn, anh tranh thủ khi đất sét mái còn ướt, trồng đám cỏ ấy lên mái, vừa chống xói mòn, vừa tăng nhan sắc căn nhà, thêm vài phần thơ mộng. Quan trọng nhất, sau này chỉ cần ngồi trong nhà là có quả địa nhiệt tươi ăn. Anh còn san phẳng nền trước cửa, rồi xếp đá thành bức tường chắn đất, tạo ra khoảng sân 2,5 mét vuông, nơi sau này anh hóng gió, uống trà. Nhưng vẫn chưa xong, để đi lại dễ dàng, anh lát đá thành lối nhỏ, từ bờ suối dẫn thẳng vào cửa nhà. Trời mưa cũng không sợ bùn lầy, vừa sạch sẽ vừa an toàn. Sau đợt cải tạo này, nơi đây đã thành một ngôi nhà. Muốn hoàn hảo hơn nữa, anh băng rừng vượt núi, tìm được một bãi cỏ xanh rì, nhẹ nhàng nhổ từng bụi cỏ, tiếng xoạt xoạt nghe đã tai. Từng mảng cỏ lề đất, rời quê hương để đến ngôi nhà mới. Mang đám cỏ về tới chỗ trú ẩn, A Nặc nhanh tay trải dọc 2 bên sân nhỏ. Đám cỏ chưa kịp hoàn hồn, đã bị ép dọn sang nhà mới. Phải công nhận anh chàng làm việc tốc độ thật. Nhờ mấy mảng xanh này điểm xuyết, căn nhà bỗng tràn đầy sức sống. Lá xanh mướt mắt như một khu vườn nhỏ giữa thiên nhiên. Để tiện sưởi ấm và nấu nướng, anh bắt tay dựng lò sưởi trong nhà. Trước tiên dùng ván gỗ làm khung đỡ, rồi trộn đất sét với đường đặc biệt. Phần trên che kín để ngăn khói độc, như vậy mới tránh được nguy cơ ngộ độc khí. Cái lỗ nhỏ chừa sẵn trước đó chính là ống khói, vì thế A Nặc bất chấp mưa gió vào rừng kiếm ít dây leo. May mắn thay, chỉ một lúc là đầy tay chiến lợi phẩm. Rồi anh chặt thêm vài thanh gỗ mảnh, cắm thành vòng tròn trên bãi cỏ, cắm sâu cho thật chắc. Sau đó, với kỹ năng đan lát 2 năm rưỡi, anh luồn từng sợi dây leo dẻo dai, đan qua đan lại giữa các cọc gỗ. 47-49 phút sau, một ống khói bện tay kiên cố ra đời. Để lắp vừa với chỗ nối ống khói, anh uốn cong cho vừa khớp, rồi chèn đá vào các khe hở, phủ đất sét chát kín. Anh quét luôn một lớp đất sét toàn bộ ống khói, vừa chắc vừa bền, lại giúp khói thoát nhanh hơn, nhìn cũng gọn gàng hơn hẳn. Xong xuôi, A Nặc nhóm lửa thử ngay, xem lò sưởi có hoạt động tốt không. Thấy làn khói bay lên từ ống khói, anh cười mãn nguyện. Giờ đến công đoạn trang trí bên trong. Anh tận dụng ít gỗ chống thấm còn thừa, ra bãi cát nhặt sỏi vụn. Sỏi ở đây hạt đều tăm tắp, rất hợp để lát nền nhà. Khi mang sỏi về,
Anh giải kín toàn bộ nền trong nhà, và cả lối hiên ngoài cũng phủ dày, khiến nơi này ấm cúng hơn hẳn. Có cảm giác đúng là nhà. Vì vẫn thiếu một cánh cửa, A Mộc liền cưa ngắn số gỗ còn lại, rồi dùng rìu bổ ra thành từng tấm giày. Gia công sơ là đã thành những tấm ván. Công đoạn này thì đúng là đòi hỏi sự kiên nhẫn. Những tấm ván vừa xẻ vẫn còn khá thô. A Nặc lắp xong thú cưng bảo tay, rồi bắt đầu gia công tinh xảo cho từng tấm ván. Mỗi bề mặt đều được bảo nhãn bóng. Kết quả là ván gỗ vừa chắc vừa mịn, sờ vào láng o như hương, chuẩn chỉ chẳng kém gì máy móc hiện đại. Những tấm cửa làm ra vừa khít từng mm, kết hợp cùng chốt gỗ, toàn bộ không dùng một chiếc đinh nào. Nhanh chóng lắp xong bản lề, anh làm hẳn 2 cánh cửa, cho căn nhà thêm phần chắc chắn và sang chảnh như biệt thự. Phía dưới cửa, để ngăn mưa tạt vào, anh còn làm thêm một bậc gờ. Cuối cùng gắn tay nắm và then cài. Vậy là mọi thứ đã xong. Từ đây, công trình trú ẩn đã hoàn thiện 100%. Kết hợp với núi non, sông suối quanh nhà, nhìn chẳng khác nào trốn bồng lai tiên cảnh. Chỉ muốn tống anh ra để mình dọn vào. Một ngày làm việc khiến A Mộc vừa đói vừa mệt, bận xây nhà nên chưa kịp ăn uống gì. May mà trên mái có sẵn quả dạ chín, đỡ cơn đói tức thì. Nghỉ ngơi một lát, anh lấy ít than củi đã đốt, giã nhuyễn trong cốc, thêm chút nước suối, khuấy đều, và voi la, kem đánh răng phiên bản rừng, loại kem đen xì nhưng thơm mùi thiên nhiên. Vừa đánh răng xong, than còn dư được tận dụng làm sơn, tô điểm lại các khe tường bên ngoài. Nói về khoản y học kết hợp mỹ thuật, A Nặc xứng danh cao thủ của cao thủ. Bàn tay khéo léo cùng vật liệu thô sơ cũng biến căn nhà trú ẩn thành tác phẩm nghệ thuật, ai nhìn cũng phải trầm trồ khen ngợi. Hoàn tất mọi việc, A Mộc đun một ấm trà nóng, thảnh thơi ngồi trước cửa nhà. Hương trà quyện cùng mùi của núi rừng mang lại một cảm giác bình yên không đâu sánh được. Muốn có bữa tối thịnh soạn, anh bắt đầu đào bới dưới đất, bắt vài con giun đất làm mồi câu. Đúng vậy, mục tiêu là bữa cá tươi. Anh đã sớm tìm được một hồ nước lý tưởng. Ở đây có cả nước suối từ núi đổ xuống, nước sâu và trong, chắc chắn là nơi ẩn náu của nhiều quái vật. Không nói nhiều, A Nặc rút dây câu ra, buộc lưỡi câu thật chắc, móc mồi tươi ngon khiến cá khó lòng cưỡng lại. Tiếp theo là phần mà dân câu cá yêu nhất, thả câu chờ đợi. Chờ khoảng một nén hương, A Nặc cuối cùng cũng kéo lên được một con cá đen to, còn khiến tân binh như anh sung sướng tột độ. Càng câu càng hăng, tay nghề của anh ngày càng thuần thục, liên tục kéo lên toàn cá đen sai bự, đúng là chúng mồi liền tay. Trời dần tối, A Mộc quyết định dừng chơi, khéo léo xỏ cá thành từng sâu để dễ mang về hơn. Xem ra tối nay lại được một bữa no nê. Đường về hơi xa, khi về đến nhà thì trời đã tối hẳn. Anh mang cá ra suối rửa sạch, rồi xiên ngay ngắn vào chuẩn bị cho màn nướng cá hoành tráng. Khi than trong lò đã hồng rực, anh đặt từng con cá lên nướng. Bởi lẽ nguyên liệu hảo hạng, chỉ cần chế biến đơn giản mới giữ trọn vị ngon. Lúc chờ hơi buồn chán, may mà có chú Thạch Sùng chạy đến giao lưu, nhìn là biết A Nặc hợp gu chín tới. Cá vừa chín, ngoài cháy xém, trong mềm ngọt, bóc bỏ lớp da là lớp thịt trắng nõn, thơm lừng. Đang lúc đói meo, anh ăn ngon lành, không sót miếng nào, không nêm gia vị gì thêm, vẫn trọn vẹn thưởng thức được hương vị nguyên sơ của núi rừng. Và quan trọng hơn là cảm giác tự hào với căn nhà mình tự tay dựng nên, no bụng, ấm lòng. A Nặc nằm bên bếp lửa, ngủ một giấc thật yên bình,